Giới thiệu với cô, chúng tôi là công an của phường. Thì hôm nay được sự phân công của cấp trên, chúng tôi cũng xuống đây thì hỏi về cái việc tráo dây điện của công ty của cô đấy. Dạ vâng ạ. Và Em cùng giới thiệu luôn, em tên là Duyên ạ, vừa là thư ký vừa là phụ trách kho của công ty ạ. và hôm nay chúng tôi xuống này cần gặp thứ nhất là cô và thứ hai là đồng chí kỹ sư ấy. Thì hôm nay đồng chí có ở nhà không thì chúng tôi tiện làm việc luôn. Dạ có anh ạ. Có thể gọi luôn. Vâng, thế để em đi gọi ạ. Vâng. Anh Hiền. Đấy, có chuyện gì không anh? Anh Hiền, ở bên phía công an ấy, bây giờ họ xuống bên công ty mình để hỏi một chút thông tin về vụ đánh cháy dây điện của bên mình ấy. Thì bây giờ anh với em lên để cho họ lấy một chút thông tin. Được mà, thế công an xuống rồi à? Xuống rồi. Đi vào. Chào anh. Giới thiệu với các anh, em tên là Minh, phụ trách kỹ thuật ở trong công ty Hoàng Long. Xin giới thiệu với anh chị, tôi tên là Long, còn đồng chí này là đồng chí Cường, là cán bộ của phường, công an phường. Sau khi nhận được thông tin của công ty mình là bị tráo đổi dây điện kém chất lượng, thì hôm nay chúng tôi sẽ xuống tại công trường mình để mà hỏi một số vấn đề liên quan đến những ai tráo đổi. Xin anh chị cung cấp thông tin. Dạ vâng ạ. Vâng, chúng tôi cũng hoàn toàn rất là hợp tác với các anh. Trước hết là chúng tôi sẽ hỏi anh chị một số câu như này thôi. Thì trước hết là tôi sẽ hỏi là ai là người nhập hàng và xuất hàng ở kho đi. Dạ thưa anh, về khâu nhập và xuất hàng ấy thì là em là người chịu trách nhiệm ạ. Trước khi nhập hàng thì cũng có hóa đơn và xuất hàng thì cũng có hóa đơn. Và sau khi xuất hàng đi ra khỏi kho ấy, thì em cũng kiểm tra lại về mặt hàng, về số lượng, về chủng loại. Cho nên là không thể nào mà nhầm với hàng kém chất lượng được. Khi hàng xuất kho thì ai là người đến nhận hàng? Sau khi mà hàng xuất kho đi các công trình ấy thì là Thúy là người đến nhận từ kho đi. Cô Thúy là người công ty mình à? Dạ vâng. Thúy là người nhận hàng từ kho và mang đi các công trình ấy. Vâng. Vậy thì cô Thúy thì đảm nhiệm cái chức vụ gì trong công ty của mình? Dạ thưa anh, là Thúy là kỹ sư phụ trách về điện và nước của công trình. Vâng. Vậy thì cái sự việc tráo dây điện thì xảy ra lâu chưa? Ở công ty mình đấy. Thưa anh, là cái sự việc này xảy ra thì cũng mới gần đây thôi. Là cái thời gian gần nhất là cô Thúy vào làm. Khả nghi bây giờ là cô Thúy à? Theo cô đấy. Dạ theo em thì cũng nghi ngờ một chút thôi, tại vì mình cũng không có bằng chứng gì nên là cũng không thể mà luận tội người ta được. Vâng. Vậy thì trước khi cô Thúy vào làm việc thì sự việc này đã xảy ra bao giờ chưa?
Báo cáo anh là trước khi cô Thúy vào đây thì hệ thống điện nước đấy là tôi phụ trách, thì từ trước tới nay thì chưa xảy ra những việc như thế này bao giờ. Vậy cô Thúy vào công ty của mình làm được bao nhiêu lâu rồi? Báo cáo anh là cô Thúy vào công ty được 2 tháng, và cô ấy đã phụ trách được 8 công trình, thì 6 công trình thì đã sử dụng dây kém chất lượng. Thế là sự việc đấy là ai phát hiện ra nhỉ? Là tôi ạ. Vậy thời gian gần đây thì cô Thúy có biểu hiện gì khác thường so với ngày xưa cô đi làm không? Tôi thấy thì cô Thúy cũng không có biểu hiện gì khác thường. Em thấy cô ấy cũng bình thường thôi, Vâng. cũng không có thái độ gì đâu. Sự việc hôm nay thì chúng tôi cũng hỏi hai anh chị như thế thôi. Thì trước hết là chúng tôi rất cảm ơn sự hợp tác của hai đồng chí. Thì bây giờ chúng tôi xin phép ra về và tiếp tục mở rộng cái chuyên án để điều tra cái vụ cháo dây điện kém chất lượng của công ty mình. Vâng. Cảm ơn anh. Cảm ơn anh nhé. Vâng. Chỉ mong cơ quan công an sớm tìm ra thủ phạm này, Dạ vâng, không em ảnh hưởng đến công ty nhiều quá. vâng, em cũng mong là thế, không ảnh hưởng đến uy tín của công ty mình nhiều quá. Em làm việc đi, anh ra đây. Vâng.
góp lấy thông tin mới được.
cáo đồng chí, tôi đã phát hiện ra đối tượng mà tôi đang theo dõi. Đối tượng đã vào đường hẻm và tôi sẽ gửi địa chỉ cho đồng chí. Vâng. Thế nào rồi đồng chí, đối tượng đâu? Báo cáo đồng chí là các đối tượng đang giao dịch. Thế thì thế này nhá, tôi gật công này nhá. Vâng. Đồng chí đứng tại đây nhá, theo dõi tiếp, tôi sẽ vòng bên này sang đón đầu. Vâng. Có ký hiệu thì anh em vào luôn nhá. Vâng. Anh chờ em lâu chưa? Cũng khá khá rồi đấy. Thế công việc anh giao cho em làm nào rồi? Em đã lấy được dữ liệu anh cần rồi. Tốt lắm, em quá tuyệt vời. Đây, tất cả dữ liệu anh cần em đã lưu hết ở trong này rồi. Thế còn thù lao của em, anh đã chuẩn bị chưa? Em yên tâm đi, được việc như em làm sao mà không chuẩn bị đầy đủ được. Em đã rất là khó khăn mới lấy được dữ liệu này đấy. Đây là thù lao của em. Sao chỉ có từng này? Đây chỉ là một nửa thôi. Anh về kiểm tra dữ liệu USB, nếu mà đầy đủ thì anh sẽ chuyển nốt phần còn lại. Em làm ăn với anh bao nhiêu lâu nay mà em không hiểu tiếng Anh à? Rồi, ok. Chạy ra đi bắt. Thả tôi ra, tại sao các anh lại bắt tôi? Tôi có phạm tội gì các anh lại bắt tôi? Thả tôi ra. Chúng tôi đã thu thập đầy đủ bằng chứng phạm tội của hai người. Đồng chí, dẫn giải đối tượng lên ủy ban làm việc. Đó.
Quỳ ở cả vậy đi đâu hôm qua không thấy, hôm nay không thấy ạ. Du lịch, đi du lịch á, nên là anh là không đi để coi nhà nữa. Hai đứa ba giờ anh em. Hai đứa mẹ lo lên bấy nhiêu đấy. Cân 10.000 ạ. Lấy 2 cân đẹp ạ. Cho cái món quả mình muốn cho thầy tao. Mình thôi 2 cân. Lấy thêm ạ, nó đủ 4 cân. Chị là 3 cân 3. Thôi em tính chị 3 cân ạ. Lấy 4 cân đấy. Ba cân ạ, 30.000. Và làm dấu này kéo nào nữa. Thằng lấy cái chị nhí. Em lấy mấy cân? Thành nhất.
Cô Thúy cô có đủ tỉnh táo minh mẫn để làm việc với chúng tôi không? Thưa cán bộ là tôi vẫn đủ tỉnh táo ạ. Mà cán bộ bắt tôi về vấn đề gì vậy ạ? Được rồi, thì chúng tôi sẽ hỏi sau. Sự việc xảy ra ở công ty Hoàng Long thì việc cháo dây điện thì cô có liên quan gì không? Việc đấy thì tôi là người trực tiếp nhận dây điện, nhưng mà việc trao đổi dây điện ở công ty thì không liên quan gì đến tôi. Thế là cô là không liên quan gì đến vấn đề đổi cháo dây điện đúng không? Dạ Theo vâng. cô khẳng định. Tôi không liên quan gì vì tôi là người nhận ở kho ra, còn việc vận chuyển đi các công trình là của tài xế. Vâng. Tôi chỉ là người nhận hàng ở kho ra, còn việc đưa đến các công trình là của tài xế, không liên quan gì đến tôi. Chúng tôi đã thu thập hết thông tin về sự phạm tội của cô rồi. Cô hãy khai thật đi để mà được sự khoan hồng của pháp luật. Sự việc mà cô khai báo như thế là không đúng rồi nha. Chúng tôi đã làm việc với bác tài xế rồi. Thì bác tài xế chỉ là người nhận dây điện với cô, còn cái việc chủ mưu cháo dây điện là cô làm. Cô hãy thành khẩn khai báo để mà hưởng sự khoan hồng của pháp luật. Tuổi còn trẻ, cô sẽ nghiên cứu lại đi. Thực ra thì tôi cũng tham gia trong vụ việc này, nhưng mà tôi không phải là người chủ mưu. Người đứng đằng sau là tài xế. Tôi chỉ là người bị ép buộc thôi. Ông ấy bắt tôi phải làm theo những gì ông ấy bảo, không thì ông ấy đe dọa tôi. Vì tôi sợ mất công việc nên tôi đã phải làm theo ông ấy nói. Cô đừng có mà vòng vo chối tội nữa. Chúng tôi đã thu thập đầy đủ chứng cứ phạm tội của cô. Mong cô khai báo thành khẩn. Tôi biết tội của mình rồi. Tôi sẽ khai báo tất cả sự việc cho các đồng chí. Sự việc là tôi là làm ở bên thiết kế công trình điện nước của công ty Hoàng Long. Thì tôi là người trực tiếp lên thiết kế về các bản vẽ. Xong rồi sau đó tôi là người xuống kho để nhận hàng dây điện để lên công trình. Trong quá trình vận chuyển thì tôi đã làm việc với một bên của hàng kém chất lượng. Trong quá trình vận chuyển đi thì tôi đã tráo hàng ở bên kém chất lượng để đưa vào sử dụng. Cái hàng dây điện này, thật thì cô lấy đi đâu? Tôi lấy để bán ra ngoài để kiếm lợi nhuận. Bán dây điện ra ngoài thì cô thực hiện bao nhiêu vụ rồi? Và trong những vụ đấy thì cô lấy được bao nhiêu tiền của công ty? Trong mọi vụ thì tôi đã làm 6 công trình. Tổng thì bao nhiêu thì tôi cũng không nhớ, nhưng mà lợi nhuận thì khoảng 150 triệu ạ. Cô hãy khai báo hết đi. Còn vụ hôm nay thì sao? Về vụ hôm nay, đấy là dữ liệu của công ty. Vụ này thì họ trả cho tôi 500 triệu, nhưng mà
mới chỉ đưa có một nửa thì lúc các anh vào bắt mất rồi ạ. Động cơ mục đích cô thực hiện những việc này là cô làm gì? Tôi cần tiền. Tôi cần một số tiền lớn để lên thành phố. Ở trên thành phố nên là tôi đã làm những việc này. Thật ra ban đầu thì tôi cũng chỉ vì ghen tị với bạn của tôi. Bạn của tôi là người yêu của sếp. Vì không giành được tình cảm của sếp nên là tôi muốn làm hại cho công ty. Nhưng mà sau đấy bên kia họ trả thù lao cho tôi cao, nên là vì lòng tham nên tôi đã làm những việc này. Quá trình làm việc với cô thì chúng tôi cũng là ghi biên bản để mà làm cơ sở căn cứ về sau này. Thì bây giờ cô xem lại cái biên bản, sau đó cô ký xuống biên bản. Cô còn ý kiến gì nữa không? Dạ không ạ. Cô xem biên bản. Được rồi, ok. Anh Long, anh cứu em với. Đồng chí cho tôi xin phép để nói với cô ấy vài câu. Vâng. Anh không thể giúp em được. Thật sự là anh rất là thất vọng với em. Cho dù em là bạn của Anna, nhưng mà em làm ra những chuyện này không thể giúp em được. Anh Long ơi, em biết lỗi của em rồi. Em xin anh cứu em với. Anh hãy nể tình em là bạn của Anna. Anh cứu em lần này với. Em bỏ nhanh đi. Em không muốn từ nay về sau em phải ngồi ở tù. Anh tha thứ cho em lần này đi. Lần này thật sự là anh không bỏ qua em cho em được. Vì anh đã nhắc nhở em bao nhiêu lần rồi. Em luôn muốn phá công ty của anh và phá hạnh phúc giữa anh và Anna. Tại sao em lại có thể làm như vậy? Em biết lỗi của em rồi. Anh đừng truy cứu chuyện này nữa. Anh tha lỗi cho em nhé. Nếu như mà anh không cho công an vào điều tra thì liệu em có nhận lỗi của mình không? Cũng chỉ vì em chót dại em đã làm như vậy. Anh tha lỗi cho em nhé. Em bỏ nhá đi. Chính vì anh nể em làm bạn của Anna nên là anh đã cho em rất là nhiều cơ hội. Nhưng mà hình như là em không cần điều đó. Em là bạn của Anna, nhưng mà anh thấy em đã làm rất là nhiều điều với Anna. Anh không thể chấp nhận chuyện này được. Anh thật sự thất vọng về em. Anh Long ơi, em xin anh. Xin phép anh, em biết lỗi của em rồi. Về phòng giam. Anh hãy tha thứ cho em đi. Anh Long, cứu em với. Anh Long, anh cứu em với, anh Long.
Chào anh. Vâng, chào anh. Mời anh ngồi. Báo cáo anh, trong quá trình điều tra, chúng tôi đã thu thập được chứng cứ cô Thúy chính là thủ phạm gây ra cái vụ tráo đổi dây điện kém chất lượng của công ty anh, và cô cũng gây ra cái vụ trộm cắp dữ liệu của công ty của anh. Vâng. Thứ nhất là tôi cảm ơn các đồng chí công an. Tôi thật sự cũng không nghĩ rằng vụ việc nó lại xảy ra như vậy. Chính là người làm trong công ty của tôi lại làm tổn thất quá lớn cho công ty của tôi. Thật sự là tôi cũng không biết nói gì hơn. Tôi cảm ơn các đồng chí. Vâng, đấy là trách nhiệm và trách nhiệm của chúng tôi. Tôi cũng mong muốn rằng các anh phải làm vụ việc này và tìm những đối tượng liên kết với cô Thúy nữa, rồi các anh xử lý đúng theo pháp luật. Vâng, đấy là cái trách nhiệm của cơ quan chúng tôi. Chúng tôi sẽ thực hiện và điều tra tiếp theo để có kết quả nó tốt hơn, để cho đúng người đúng tội. Báo cáo anh như vậy. Tôi cũng mong muốn là các đồng chí công an sớm tìm được những thủ phạm móc nối với cô Thúy ở bên ngoài để răn đe và xử lý theo pháp luật. Vâng, báo cáo anh thì những đối tượng đấy chúng tôi đã bắt được rồi, và chúng tôi đang củng cố hồ sơ và điều tra. Về vấn đề đấy là anh cứ yên tâm. Tôi cũng không biết nói gì hơn. Giờ tôi xin phép đi về đây. Cảm ơn các đồng chí nhé. Vâng, anh cứ yên tâm. Vấn đề đấy thì trách nhiệm của chúng tôi. Vâng, cảm ơn anh.
Anna. Anh Long, Hôm nay lâu được. chưa ạ? Hình như là em bắt thêm gà phải không Anna? Vâng, em bắt thêm mấy con để nuôi anh ạ. À thế à? Anh đi ra ngoài kia ngồi đợi em một lúc, em rửa chân tay đã. Anh mới ở trên công ty xuống à? Anh mới đi làm về mà. Thật ra là anh vừa ở chỗ cơ quan công an về. Anh lên cơ quan công an à? Có việc gì à anh? Hay là công ty của anh gặp chuyện gì ạ? Công ty của anh không gặp chuyện gì đâu. Thúy bị bắt rồi em ạ. Thúy bị bắt? Thúy ở trong công ty anh, cô ấy trao đổi dây điện kém chất lượng vào công ty, rồi đi lắp đặt các cái công trình của nhà dân, nên là anh đã báo công an, rồi cô ấy bị bắt rồi em ạ. Có thật là cô ấy đã làm chuyện đấy hả anh? Em không thể nào nghĩ được là Thúy sẽ làm những chuyện tày đình như vậy. Thật sự là anh cũng không nghĩ là cô ấy đã làm những chuyện này. Nhưng mà anh đã cho công an vào cuộc, nên là công an người ta đã điều tra và đã phát hiện ra là cô Thúy đã làm chuyện đấy. Cô ấy đã móc nối với những người ở bên ngoài, rồi đẩy hàng kém chất lượng vào công ty của anh và bán dây điện của công ty anh ra ngoài. Thật sự là anh không nghĩ là Thúy lại là một con người như vậy. Anh à, liệu rằng trong chuyện này có sự nhầm lẫn gì không ạ? Em không nghĩ Thúy lại có thể làm ra được những chuyện như vậy. Không nhầm lẫn đâu em ạ. Cô ấy đã nhận tội về mình rồi. Em không nghĩ là cô ấy lại có thể làm ra được những chuyện như vậy. Anh à, nếu như vậy thì cô ấy có bị kết án nặng không ạ? Dù sao tình bạn giữa em và cô ấy bao nhiêu năm nay, em cũng không thể nhìn cô ấy như vậy được. Anh có thể giúp cô ấy giảm nhẹ tội được không? Trong chuyện này thật sự là anh không thể giúp cô ấy được. Cô ấy không những bán dây điện của công ty anh ra ngoài, mà cô ấy lại còn ăn cắp dữ liệu của công ty anh để bán cho người khác nữa. Nên là anh không thể giúp cô ấy được. Anh cũng mong rằng cô ấy ở trong đấy, rồi sau này cô ấy suy nghĩ lại được và cô ấy sẽ trở thành người tốt hơn. Em không nghĩ cô ấy lại làm được những chuyện như vậy. Cho dù cô ấy đã đối xử với em không tốt, nhưng mà em không muốn mất đi tình bạn này. Em cũng không phải lo lắng và nghĩ nhiều đâu em nhé. Vì công an người ta cũng sẽ xử đúng người đúng tội thôi, nên là em không phải lo lắng em nhé. Vậy là em đã mất đi một người bạn thật sự rồi anh. Sau tất cả mọi chuyện đã xảy ra, đây là cái giá mà cô ấy phải trả mà. Nên là
Em không phải buồn mà không phải khóc với cô ấy như vậy đâu em nhé. Anh mong rằng sau này cô ấy sẽ sống tốt hơn. Em đừng buồn về chuyện này nữa em nhé. Cô ấy thật sự không đáng để cho em phải khóc như vậy đâu. Anh nghĩ là đây là một bài học để cho cô ấy nhìn nhận lại về bản thân mình. Rồi anh cũng mong là sau này cô ấy sẽ sống tốt hơn. Anh nói cũng đúng. Sau tất cả những gì mà cô ấy đã gây ra thì có lẽ đây là bài học để cho cô ấy nhìn nhận lại bản thân mình. Em mong là khoảng thời gian này cô ấy có thể nhìn nhận lại bản thân và rút ra cho mình bài học để sau này trở thành một người tốt hơn và không bao giờ phạm phải những sai lầm như vậy nữa. Em cũng đừng nên buồn nữa em nhé. Cô ấy đã nhận hết tội về mình rồi. Cũng mong rằng cô ấy sẽ nhận được sự khoan hồng của pháp luật. Cũng may là công ty anh phát hiện sớm, không thì tổn thất rất là nặng nề thì cô ấy sẽ phải chịu tội nặng hơn. Cũng mong rằng đây là bài học đời đời cho cô ấy em ạ.